Xin chào các bạn đã trở lại với căn bếp của cô Ba Bình Dương. Có bạn nào ghiền ăn hải sản giống mình không? Đã ghiền hải sản thì chắc chắn không thể bỏ qua món nghêu hấp Thái. Nghêu được hấp vừa chín tới, giữ được độ dai, mọng nước, ngọt thịt của nghêu, vừa thưởng thức được nước dùng chua chua cay cay nóng hổi, thơm lừng, mang một chút đặc trưng của nước lẩu Thái. Cách nấu thì rất đơn giản và ít mất thời gian, thành phẩm ngon tuyệt luôn. Nào cùng mình vào bếp làm ngay thôi. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Hôm nay mình đi Costco mua được 3 kg nghêu nè các bạn. Nghêu Mỹ nó lạ lắm, vỏ đen đen chứ không trắng tươi như là nghêu ở Việt Nam nha. Nghêu ở đây ăn đỡ thèm chứ không được ngọt như là nghêu ở Việt Nam nha các bạn. Nó cũng khá là mặn nên mình phải sơ chế kỹ một chút và lưu ý trong nêm nếm ha. Nghêu này mua về mình đã ngâm khoảng 30 phút với muối pha loãng và ớt cay. Sau đó rửa sạch và ngâm lần 2 với nước nóng từ vòi. Nước nóng đủ để nghêu mở miệng mà không bị chết nghêu nha. Bỏ thêm một chút giấm nữa. Ngâm thêm 20 phút nữa là nghêu nó mở miệng ra, nhả bớt cát ra nè. Mình rửa sạch lại với nhiều lần nước ha. Trong lúc ngâm nghêu thì mình chuẩn bị những nguyên liệu để lát nữa hấp nha các bạn. Bằm 2 đến 3 tép tỏi. Băm nhuyễn 2 trái ớt nữa. Nếu bạn thích ăn cay thì dùng ớt hiểm, còn không thì mình dùng ớt sừng ha. Mùi thơm đặc trưng của các món Thái cần phải có lá chanh nữa nha các bạn. Nhưng hôm nay mình không mua được, nên nếu có thì các bạn nhớ cho vào lúc xào xả ha. Hành tây cắt múi cau. Còn sả thì mình dùng 2 cây cắt thành khúc và mình đập dập ra ha. Cắt thêm vài lát thơm nữa. Và để tạo mùi thơm đặc trưng cho món này thì mình cần 2 lát riềng đập dập luôn. 10 gram me này thì mình thêm vào 50 ml nước sôi hòa tan để lát nữa mình tạo vị chua đó. Nghêu sau khi đã ngâm thì mình đem rửa sạch, nhớ chà vỏ cho sạch nha các bạn. Bây giờ mình hấp nghêu nè. Cho nồi lên bếp, thêm 2 muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng thì mình cho tỏi băm vào phi thơm. Sau đó là ớt nè, hành tây, sả, riềng vào phi thơm luôn. Bạn có lá chanh thì mình xé nhỏ và mình cho vào lúc này luôn nha. Khi những gia vị đã dậy mùi thì mình tạm tắt bếp và cho vào đây 1 muỗng canh tương ớt và 1 muỗng canh tương cà. Bật bếp mình xào thơm lên. Sau đó thì mình thêm vào 900 ml nước. Mình cho lượng nước vừa phải để ngập lưng phần nghêu thôi nha. Để khi hấp nghêu sẽ không bị nhạt đó. Thêm vài lát thơm vào nữa. Sau đó mình tăng lửa vừa và nấu sôi để lấy mùi thơm nha các bạn. Mình thêm 1 muỗng canh sốt tôm yum pad của Thái. Cái này tạo ra vị thơm đặc trưng. Hòa tan ha. Sau khi nước sôi thì mình hạ lửa nhỏ, rim trong khoảng 5 phút cho sả, riềng ra hết chất thơm. Tiếp đến mình cho nước me vào luôn. Khuấy đều lên. Sau đó mình nếm lại nước nè. Và nêm thêm vào đây 2 muỗng cà phê đường và 1 muỗng cà phê bột nêm. Mình nêm ít bột nêm thôi nha các bạn, vì nghêu nó đã mặn sẵn rồi đó. Khi nước đã vừa vặn thì mình cho nghêu vào nè. Nước lưng nồi như thế này không cần ngập hết nghêu đâu nha các bạn. Mình đậy nắp đợi nước sôi để nghêu chín. Khi bắt đầu thấy nghêu mở miệng thì mình mở nắp ra, đảo đều lên cho nghêu được chín đều ha. Xong rồi mình đậy nắp lại cho nghêu sôi khoảng 1 phút nữa.
cho đến khi thấy nghêu nó mở hết miệng như thế này là được rồi nè. Lưu ý mình không hấp nghêu quá lâu, thịt nghêu bị mất nước, độ ngọt bị giảm và cũng làm mất giá trị dinh dưỡng của nghêu nữa. Mình cắt nhỏ vài lá rau răm hoặc là húng quế, rắc lên trên nha các bạn, rất thơm và hợp với món nghêu đó. Chỉ cần 5 phút là có ngay món ăn hấp dẫn, nóng hổi cho cả nhà rồi. Nghêu mình chấm với muối ớt xanh chấm hải sản đó là hợp lắm luôn. Nghêu nóng hổi, hấp dẫn, được hấp vừa chín tới, giữ được độ dai và vị ngọt đặc trưng. Vừa ăn vừa húp nước nghêu ngọt ngọt, chua chua cay cay này, thơm mùi xả riêng, có thêm vị cay nồng từ ớt nữa, bảo đảm ghiền luôn. Mấy đứa con mình còn thích bỏ cơm trắng và bún vào ăn với nước nghêu này, làm canh nữa đó các bạn. Món này ăn chơi, làm món nhắm lúc gặp gỡ tụ tập bạn bè gia đình, hấp dẫn và thiệt là vui luôn đó nha. Nào cùng vào bếp trổ tài cho cả gia đình thưởng thức vào dịp cuối tuần này nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.